Đây là Gateron EF Crayfish, switch có cấu tạo top PC bottom nylon stem palm. Đây là một switch heavy tactile có stem dài và khớp rõ với lực nhấn ở 59 gram, retravel ở 2,9 mm trên tổng hành trình là 3,4 mm. Switch đã được relook từ hãng.